các bạn, mình là Linh. Chào mừng các bạn đến với channel Go Go Mang Trip. Sau khi 2 ngày đầu tiên là di chuyển, ngày thứ hai là khám phá thác, thì ngày thứ ba hành trình của mình chính là trekking và khám phá hồ Acid Ijen. Và hiện tại mình đang đứng ở trên đây là 7 giờ. Bây giờ mình sẽ chia sẻ hành trình khám phá hồ Ijen của mình với các bạn nha. Sau khi kết thúc hành trình trekking thác nước ngàn dòng Tumbak Seoul, tụi mình tiếp tục vượt đoạn đường hơn 200 km để đến khách sạn gần khu vực chân núi Ijen, chuẩn bị cho hành trình sáng hôm sau trekking và khám phá hồ Acid Ijen. Nếu mà bạn vẫn chưa xem video khám phá thác nước Tumbak Seoul thì các bạn nhớ click vào đường link mình để phía trên màn hình hoặc ở phía dưới phần mô tả của video này nha. Bây giờ là 6 giờ và tụi mình đã đến khách sạn. Tụi mình sẽ nghỉ ở đây để sáng mai dậy sớm để đi Ijen. Rồi khách sạn rất là sang chảnh. Lúc mà mình đặt tour mình đã nghĩ là tụi mình chỉ ở guest house hoặc là ở một cái homestay nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà tụi mình ở khách sạn nhìn rất là xịn nhờ. Tụi mình sẽ ngồi chờ check in xong nhận phòng rồi đi ăn tối. Tới đây tụi mình vẫn ăn tự túc. Check-in nhận phòng khách sạn xong thì tụi mình đi dạo ra phía trước bên ngoài khách sạn để tìm chỗ ăn tối. Sau khi đi dạo vòng vòng trên đường á, tìm hoài không có chỗ ăn á, thì mình đi thêm một đoạn khách sạn mình khoảng 500 m thì thấy có một cái cô này bán đồ ăn mà có nước ấy, thì mình vào để ăn thử. Một phần như vậy chỉ có 10.000 thôi mọi người, đầy đủ các viên và có mì nữa. Mình sẽ ăn thử coi nó như thế nào. Không thể tin được các bạn, một tô như thế này chỉ có 10.000 thôi một viên. 10.000 Indo là khoảng 18.000 Việt Nam, rất rẻ. Full topping. Bây giờ mình sẽ ăn thử nha. Món mà mình ăn có tên là bakso, một món ăn khá là phổ biến ở Indonesia. Nếu mà ở Sài Gòn mình có món hủ tiếu gỏi thì mình nghĩ bakso là một món nước đặc trưng lề đường tại Indonesia đó. Một phần như vậy có giá là 10.000 rupiah. Nhìn có vẻ nhỏ nhưng mà thật ra ăn lại rất là no. Ăn tối xong thì cả bọn quay về khách sạn tắm rửa nghỉ ngơi để một xí nữa chuẩn bị xuất phát tiếp. Bây giờ là 23 giờ 45 phút của ngày thứ hai trong hành trình. Nghĩa là chưa qua ngày thứ ba nữa, nhưng mà tụi mình đã bắt đầu di chuyển cho ngày thứ ba rồi. Ngày thứ ba thì tụi mình sẽ đi trekking núi Ijen và tụi mình sẽ phải xuất phát từ homestay là lúc 12 giờ đêm. Bây giờ là chuẩn bị 12 giờ, tụi mình soạn đồ xong hết rồi, sẽ đem vali và bây giờ chuẩn bị bắt đầu hành trình ngày thứ ba. Tới từ khách sạn lúc 12 giờ thì bây giờ là 2 giờ, tụi mình đã tới ngoài cổng để chuẩn bị lên Ijen. 2 giờ thì cổng sẽ mở cửa, sau đó sẽ có một bạn local guide đón tụi mình, phát dụng cụ để đi. Và sáng nay thì có rất là nhiều nhóm cùng đi luôn. Mình được phát cái này. Ôi, như cái mũi con chim đại bàng vậy. How to use this? You look at me, yeah? Okay. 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 But not they use now. Yes. You can use later. Yes. Okay. Thank you. Okay. Yo. Tụi mình được phát dụng cụ đeo cái này vào cổ để lên kia thì mới đeo lên mặt, xong rồi mọi người sẽ đeo cái đèn lên. Đây là cổng vào. Hành trình leo núi Ijen của tụi mình bắt đầu từ lúc 2 giờ sáng và đường đi thì cực kỳ tối và tụi mình được phát đèn pin để vừa rọi đèn vừa đi. Hôm nay là ngày trong tuần nhưng vẫn có rất đông các đoàn đi trekking, nên mặc dù trời tối nhưng mà lúc nào cũng có người đi song song mình nên cũng đỡ sợ hơn. Tuy nhiên vì đông người nên có thể rất là dễ bị lạc. Tụi mình lúc đi thì thỉnh thoảng sẽ dừng lại để chờ nhau đi cùng. Buổi sáng sớm ở Ijen thời tiết rất lạnh. Đường lên núi thì không phải lúc nào cũng leo trèo, nhưng mà bù lại phải đi bộ lên dốc rất là nhiều. Các con dốc ở đây đi mình có cảm giác nó rất là dài, cao và dốc ấy. Có nhiều bạn của các nhóm khác leo không nổi nên đã lựa chọn di chuyển bằng dịch vụ taxi. Gọi là taxi nhưng mà thật ra ở đây họ sẽ cho bạn ngồi vào một cái xe đẩy, sau đó sẽ có một người kéo, 2 người cùng đẩy lên dốc, tổng cộng là 3 người. 4 giờ 20 tụi mình xuất phát từ khách sạn lúc 12 giờ, xong lên tới đây là 2 giờ và trekking lên tới trên núi là
4:20. Đang đến trên đỉnh Ichen thì trời còn sớm lắm, chưa có thấy gì hết, vẫn còn tối thui và trời rất là lạnh, nên tụi mình đã quyết định tranh thủ vào một quán quầy đồ ăn nhỏ ở đây để ăn mì gói cho ấm bụng. Nhiệt độ trên đỉnh Ichen thì cực kỳ lạnh nên ăn mì gói là đúng bài luôn. Xong thì vẫn còn lạnh, tụi mình thấy bên ngoài có một nhóm đang đốt lửa, thế là cũng chạy ra để ngồi sưởi ấm ké. Và ở đây ở vị trí này kế bên dưới cái chỗ đen đen vì trời tối tụi mình không thấy, nhưng thật ra đó chính là hồ axit Ichen đó các bạn. Tại hồ axit Ichen, khi nhiệt độ không khí đủ thấp thì lưu huỳnh sẽ ngưng tụ và rơi xuống mặt đất hoặc là mặt hồ. Đến khi gặp nhiệt độ cao kết hợp với xúc tác của oxy trong không khí, lưu huỳnh có thể bắt lửa và bốc cháy với ánh sáng màu xanh lam, tạo nên hiện tượng lửa xanh thường thấy khi trời tối tại hồ axit Ichen. Và vì hiện tượng lửa xanh chỉ có thể nhìn thấy khi trời tối nên đó cũng là một trong những lý do mà hành trình trekking Ichen thường xuất phát từ rất sớm, khi mà trời vẫn còn tối đen như mực. Khách du lịch đến đây ngoài trekking để tận mắt nhìn thấy hồ axit lớn nhất thế giới, thì những người thích mạo hiểm và đủ can đảm sẽ tiếp tục theo một lối mòn nhỏ để xuống gần hồ axit hơn, nơi mà người ta khai thác lưu huỳnh để có cơ hội tận mắt nhìn thấy lửa xanh trong truyền thuyết. Tuy nhiên không phải lúc nào xuống cũng nhìn thấy lửa xanh cả, phải tùy vào điều kiện nhiệt độ, thời tiết và điều kiện không khí nữa. Xuất phát ở khách sạn lúc 12 giờ đêm, lên tới phía dưới chân núi là 2 giờ sáng. Xong rồi tụi mình leo mãi tới 4 giờ rưỡi lên tới đây, thì bây giờ là gần 5 giờ rưỡi, gần giờ mặt trời mọc rồi. Lên đây sẽ có hai lựa chọn. Một đó là tụi mình có thể đi xuống để ngắm lửa xanh, hoặc là đi lên cái khu vực để ngắm mặt trời mọc. Và mình đang trên đường đi lên cái khu vực ngắm mặt trời mọc. Thật sự cảnh rất là đẹp luôn ấy. Sau lưng mình chính là hồ axit Ichen. Bây giờ là 5 giờ. Không khí trên đây thật sự rất là lạnh luôn các bạn, nhưng mà cảnh rất là đẹp luôn. Ở bên đây là hồ axit, còn bên đó là biển mây. Các bạn thấy mây không? Đẹp xíu. Đến đây thì mình đang đứng né cái hướng mà khói bay lên, tại vì đó là lưu huỳnh ấy, nó sẽ khá là độc. Đứng cái hướng ngược nó thì mình sẽ đỡ phải đeo mặt nạ, với lại an toàn hơn. Đây là toàn cảnh đẹp quá. Không thể tin vào mắt mình là mình đang nhìn thấy cảnh này luôn các bạn. Thức dậy vào lúc 12 giờ, leo 1 tiếng rưỡi, thật sự rất là đáng luôn. Good morning, ngày thứ 2 trên đỉnh Ichen các bạn. Sau khi trekking và đợi mặt trời mọc thì mình đang thấy được hồ axit ở phía dưới và một biển mây luôn. Cái bạn thấy là đang khói lưu huỳnh đang bốc lên đó, siêu đẹp luôn. Đây YouTuber của chúng ta đây, chụp ảnh cho mọi người. Hồi rất là lạnh nhưng mà cảnh rất là đẹp, siêu đẹp luôn. Sau khi chụp ảnh ở dưới xong thì tụi mình tiếp tục đi lên phía trên để ngắm hồ axit từ phía trên. Và ở trên cùng này có một chỗ mà mình thấy bất kỳ ai mà đi hồ axit Ichen đều check-in, là chỗ mà có hai cái cây khô chụm lại với nhau thì mình sẽ thử đi lên để tìm cái cây đó. Và mặc dù là bây giờ gần 6 giờ rồi, nhưng mà do ở trên núi nên không khí vẫn rất là lạnh luôn ấy. Và cực kỳ thích vì cảnh rất là đẹp, ngắm rất là mãn nhãn luôn. Các bạn có thấy cảnh đẹp, cảnh đẹp tới nỗi mà mình lúc nào cũng muốn giơ máy quay lên để quay lại hình ảnh cho các bạn xem luôn á. Trên đường mình đang lên để tìm cái gốc cây đó thì mình thấy có rất là nhiều bạn đang đi xuống. Và trong máy thì các bạn thấy sau lưng mình là biển mây siêu đẹp luôn. Bởi vì mọi người đã xuất phát từ sáng sớm là rất có nhiều nhóm đã lên chụp rồi, còn mình thì mình chờ cho mấy bạn đó chụp xong hết rồi mình mới đi lên cho vắng, với lại cho trời sáng để đẹp nữa. Mình đang đi theo bạn ra. Yeah, but when you're coming on the weekend, it's more crowded than now.
Nằm trên miệng núi lửa ở độ cao 2.300m so với mực nước biển, Kawah Ijen, nơi thường được gọi là hồ axit Ijen thuộc Đông Java, Indonesia. Hồ axit Ijen là hồ axit lớn nhất thế giới, có đường kính 722m, sâu 200m và chứa khoảng 36 triệu mét khối nước. Màu xanh của hồ tuy đẹp là vậy nhưng lại là màu xanh cực kỳ nguy hiểm, bởi màu xanh ngọc bích của hồ axit Ijen là do nồng độ cao axit và kim loại hòa tan tạo ra. Chúng có nguồn gốc từ lượng lớn manga nằm sâu bên dưới hồ. Ngoài ra, dòng khói trắng xung quanh hồ cũng cực kỳ độc hại do hoạt động của lò manga không ngừng giải phóng các dòng khí lưu huỳnh độc hại, khiến cho mặt hồ Ijen quanh năm bao phủ bởi làn khói trắng này. Khi nồng độ lưu huỳnh trong không khí cao, nếu mà hít phải chúng ta có thể bị nhiễm độc, và đó cũng là lý do tại sao mà trước khi bắt đầu chuyến trekking này, ở phía dưới chân núi, mỗi người tụi mình đều được phát một chiếc mặt nạ phòng độc để đeo sẵn vào cổ. Vì nếu mà lên phía trên đỉnh của hồ axit, nồng độ lưu huỳnh cao thì tụi mình cần đeo mặt nạ phòng độc lên để hạn chế hít phải khí lưu huỳnh để bảo vệ sức khỏe. Hôm nay mình đi Ijen á, là mình đi ngày trong tuần, nhưng mà nó đã đông như vậy rồi á. Mình có hỏi bạn gái nói là nếu mà đi vào cuối tuần á, nó có thể đông gấp 2, gấp 3 nữa. Tại vì không chỉ là khách du lịch nước ngoài mà khách du lịch ở Indo ấy, cuối tuần thì họ vẫn đi. Đối nhưng mà thật sự là cảnh quá là đẹp luôn á, rất là đáng để các bạn phải trải nghiệm đấy. Từ lúc mà bắt đầu xuất phát từ ngoài vào trong á, đi tới đâu mình cũng phải dừng để khen. Và bây giờ ở trong đi ra thì đi tới đâu mình cũng phải dừng để khen tiếp. Một biển mây thật sự rất là đẹp. Mình không biết là camera có diễn tả hết được vẻ đẹp của nó hay không, nhưng mà nhìn ở ngoài phải nói là xuất sắc lắm các bạn ơi. Mình cảm giác hồi nãy lúc đi lên nó trên phía trên nó đỡ lạnh hơn ấy. Mình đi càng xuống càng lạnh các bạn. Buổi sáng lúc đi lên trời tối không nhìn thấy gì, chỉ cảm thấy lạnh thôi. Còn bây giờ sau khi nhìn ngắm hồ axit xong, ra ngoài lại mình mới có thể nhìn thấy toàn cảnh đoạn đường đi vào lúc đầu. Mặt trời đã lên, ánh nắng buổi sáng với khung cảnh này thật sự quá đẹp, quá ấn tượng với mình. Tuy nhiên vì ở vị trí núi cao nên không khí vẫn rất là lạnh. Và bạn biết cái cảm giác mà trời lạnh rồi đi bộ dưới ánh nắng mặt trời buổi sáng thì thích đến như thế nào rồi đó. Tuyệt vời cho một ngày mới luôn. Ở đến núi lửa Ijen thì các bạn có thể thấy họ bán ngoài lưu niệm làm bằng lưu huỳnh. 15. Discount 5,000. Ở Ijen này sau khi check-in xong, chụp ảnh xong hết đi xuống trên đường đi ra ngoài lại á, thì mình thấy họ có rất là nhiều người bày ra bán những cái hình dạng hoặc là những cái cục lưu huỳnh để làm kỷ niệm ấy. Nhưng mà các bạn lưu ý là tùy chỗ nha, ví dụ như là không biết máy bay có mang lên hay không, các bạn mua xong rồi không được đem lên máy bay thì không có hay là ở đây ngoài việc đi bộ trekking á, họ còn có một cái gọi là dịch vụ taxi, nhưng mà taxi này á là do người ta đẩy một cái xe, sẽ có 2 người kéo, một người ở dưới hỗ trợ đẩy, và lúc lên hoặc lúc xuống á, họ đều nhận nhiệm vụ hết. Đây là taxi chạy bằng cơm. Sau khi trekking xong thì tụi mình sẽ đi theo đường buổi sáng để đi xuống lại phía dưới. Và hồi sáng này vì đi rất là sớm nên mình cũng chưa có quay để chia sẻ đường đi cho các bạn. Thì bây giờ mình sẽ quay để chia sẻ là cái hành trình đi nó vất vả gian nan như thế nào. Lúc đi thì tụi mình leo dốc rất là nhiều, nên bây giờ đi về thì tụi mình sẽ xuống dốc. Nhưng mà bù lại bây giờ về trời sáng nên cảnh rất là đẹp luôn. Đây là view đường về của tụi mình nè. Trời ơi cảnh đẹp, cứ phải bị chill như vậy đấy. Buổi sáng thì lúc lên trời tối thui nên không có thấy gì hết. Giờ về mới thấy là cảnh rất là đẹp lắm các bạn. Lúc về các bạn cũng có thể đi taxi về. Taxi chạy bằng cơm, cũng sẽ có 3 người kéo. Không, lúc về thì hình như chỉ có 1 người đẩy thôi, và giá nó rẻ hơn lúc lên. Tại vì xuống dốc á, lúc lên thì phải lên dốc. Lúc lên các bạn phải thấy nó vất vả cỡ nào. Đoạn đường về của tụi mình sau khi đi qua đoạn ngắn khoảng 200m với cảnh đồi núi, biển mây và trời xanh mãn nhãn thì bắt đầu chỉ toàn là đường xuống dốc. Buổi tối lúc leo lên, lúc lên dốc cực kỳ mệt, đi vài bước là phải dừng lại để thở. Nhưng mà vì trời tối tụi mình không có nhìn thấy đường
Thì bây giờ lúc về trời sáng nhìn thấy đoạn đường xuống dốc á, mới chợt cảm thán về đường đi, mới biết là buổi sáng tụi mình đã leo dốc vất vả và dốc cao dốc dài đến cỡ nào. Yeah, tới cổng rồi mọi người ơi. Cuối cùng sau hành trình dài tụi mình cũng đã xuống được tới nơi và giờ sẽ được ăn sáng. 8 giờ. Vậy là từ lúc 12 giờ đêm xuất phát, leo lên trekking, leo xuống, và bây giờ tụi mình đã hoàn thành ngày trekking núi lửa Yichen rồi. Bây giờ là 8 giờ. Đúng theo timeline luôn, tụi mình sẽ chuẩn bị đi ăn sáng và di chuyển tiếp tới khách sạn ở Bromo. Bây giờ tụi mình sẽ ăn sáng. Và đồ ăn sáng thì do khách sạn chuẩn bị, mỗi người một phần như thế này. Đây, 5 người tụi mình sẽ ngồi ăn chung với nhau. Đấy. Đi về anh không thấy mặt anh đâu. Đồ ăn này á, thật ra là không phải mua ở ngoài mà là của khách sạn ấy. Tại vì book phòng á, thì khách sạn sẽ bao gồm tiền ăn sáng. Bao gồm bữa sáng luôn. Khách sạn mà mình chỉ ở có 6 tiếng đồng hồ á. Check out sớm hay là mình lấy đồ ăn. Sau khi ăn sáng với sandwich xong thì tụi mình lại tiếp tục lên xe xuất phát đến homestay ở Bromo. Đường lên homestay ở Bromo là đường đèo, xe chạy lên cao, càng lên cao thì càng lạnh và thỉnh thoảng tụi mình còn cảm giác bị ù tai nữa. Ba giờ rưỡi. Di chuyển từ 9 giờ rưỡi sáng thì 3 giờ rưỡi chiều tụi mình đã đến được khách sạn tại Bromo. Tối tụi mình sẽ nghỉ ở đây để khuya dậy đi tiếp. Bây giờ là 4 giờ rưỡi và mình đang ở homestay trên chỗ Bromo để sáng mai đi trekking Bromo. Xuất phát hồi sáng Yichen xong là 9 giờ rưỡi, đi chắc có tới 3 giờ rưỡi gần 4 giờ mới tới nơi. Sau khi nghỉ ngơi một xí thì bây giờ mình sẽ đi vòng vòng chỗ này để mình tìm đồ ăn tối. Tại vì đồ ăn tối là đồ ăn mình tự túc. Ngay trước chỗ homestay mình có một cái quầy bán thịt xiên, mình muốn ăn thử. How much for one? 20,000 stick. Ở đây mình thấy có bán thịt xiên nướng là 20.000 10 cây, mình sẽ mua 10 cây. Tại vì mình thấy cũng không có mắc, mua để ăn thử đồ ăn street food ở Indo như thế nào. Phải bán đâu. Cái này là thịt gà, chicken. Chicken, only chicken. Only chicken. Okay, 20,000. 20,000. Yes. Okay. Mấy cái nhà hàng ở đây á có một cái view núi rất là xịn và nhà hàng rất là xinh mấy bạn. Họ trang trí nhà hàng giống nhau, nhìn xinh quá trời luôn. Mình chill nhờ. Hình như chú này trước mới tới mình. Đây là thịt gà nãy mình mua ở ngoài đường á, 10 cây 20.000, ăn ngon mọi người. Thịt gà hơi mềm mà cái sốt họ làm khá là ngon. Và nhiệt độ bây giờ là 14 độ và mình gọi một ly trà sữa trân châu để uống. Những lúc lạnh lạnh như thế này thì uống đồ lạnh rất là thích luôn các bạn. Sau khi uống trà sữa và ăn tối xong, tụi mình có đi dạo xung quanh homestay một chút rồi tranh thủ về tắm rửa nghỉ ngơi. Ngày cuối cùng trong chuyến trekking thì tụi mình sẽ thức dậy vào lúc 2 giờ sáng, di chuyển khoảng 30 phút bằng xe jeep để đến điểm ngắm mặt trời mọc, nơi mà vừa nhìn thấy ánh nắng mặt trời đầu tiên trong ngày, vừa nhìn thấy được vẻ đẹp nao nức lòng người của núi lửa Bromo khi được ánh nắng chiếu vào. Và sau đó tụi mình sẽ di chuyển đến chân núi lửa Bromo để bắt đầu trekking và kết thúc chuyến đi tuyệt vời này bằng trải nghiệm đứng trên miệng núi lửa vẫn còn hoạt động tại Đông Java, Indonesia. Tất cả những trải nghiệm hành trình thú vị kế tiếp ở Bromo mình sẽ chia sẻ trong video tiếp theo. Các bạn nhớ đón xem nha. Và cảm ơn các bạn đã xem đến hết video này. Các bạn đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để tiếp tục ủng hộ và đồng hành cùng mình trong những hành trình kế tiếp nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.